Hôm nay nhà cửa mình hơi bừa bộn một tí, các bạn thông cảm nhé. Thật ra là nhà cửa mình ngày nào cũng bừa bộn, chứ không phải là có mỗi hôm nay đâu. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm món thạch rau câu cà phê ăn kèm với cả nước cốt dừa. Đây là một món mình rất thích khi mà hồi mình còn đi học cấp 3 ấy. Nhưng mà hiện nay mình đã chuyển nhà sang một chỗ khá xa. Mình không biết ở đâu bán rau câu cốt dừa nữa cả, cho nên là hôm nay mình sẽ tự làm nhá. Món này làm cũng đơn giản thôi, mình đã làm rất nhiều lần rồi. Nguyên liệu cơ bản chỉ cần có một rau câu, cà phê, đường, nước và nước cốt dừa thế là được rồi. Nhưng mà có một vấn đề nho nhỏ ở đây, đó là mình đang mang bầu. Cà phê nó không tốt cho phụ nữ mang thai ấy, tại vì trong cà phê có caffeine. Caffeine này sẽ khiến cho cơ thể họ không hấp thụ được sắt, mà đối với phụ nữ mang thai thì sắt là một chất rất là cần thiết luôn. Cho nên là mình đã quyết định thay cà phê thông thường bằng cà phê đã loại bỏ caffeine. Đó là một loại cà phê decaffeine. Mọi người có thể tìm mua loại cà phê này ở trên mạng nhé. Đây chính là cà phê decaffeine, tại vì công ty mình có gói decaffeine của sếp mình mua, mới pha có 1-2 lần gì đấy để không rất là phí phạm, cho nên là mình đã thay sếp sử dụng. Cũng bắt đầu thôi. Cùng quay ngược thời gian trở về với giai đoạn mình bắt đầu pha cà phê ở văn phòng nhé. Ở văn phòng mình có một cái máy pha cà phê khá là hay ho ấy, nhưng mà cũng ít người dùng, cho nên hôm nay mình sẽ tận dụng để pha cho mọi người xem nhé. Dùng cái cốc nước đi kèm máy để ước lượng nước phù hợp với cả lượng cà phê. Sau đó thì đóng nắp vào. Đoạn này mình hơi dùng lực một chút, tại vì nếu mà đóng không kỹ thì khi nước sôi áp suất sẽ bị thoát ra ngoài. Đây là chân dung gói cà phê đã cứu rỗi cơn thèm khát cà phê của mình khi mình mang bầu. Mình hơi loay hoay để lấy nét, mọi người thông cảm nha. Mình không PR cho cái hãng cà phê này đâu, mọi người thích mua loại nào cũng được nhé. Đây là dụng cụ lấy cà phê. Bên trong ruột sắt có những cái vạch để mình biết đo định lượng ấy. Nhưng mà mình chả biết định lượng như thế nào là chuẩn cả, mình cứ lấy bừa 2 muỗng thôi. Rồi lấy đuôi muỗng để ép đều cà phê. Lấy cái kẹp giấy kẹp cà phê vào để ở background nhìn cho nó đỡ trống trải. Cho ống đựng cà phê đúng vào khớp của máy. Mình cũng không biết cái này gọi là cái gì nữa. Vặn nút và chờ thôi. Đoạn này mình cảm giác như là áp suất bên trong chuẩn bị làm máy nổ tung ra ấy, cho nên không dám dí mặt vào nữa. Sau vài phút chờ đợi, thế là có một ly espresso rồi. Từ ly espresso này có thể pha được rất nhiều loại cà phê khác, như là cappuccino này, hoặc là americano, latte, các thứ. Nhưng mà mình vẫn thấy cà phê Việt Nam ngon nhất.
Cái vòi này là để làm steam milk, là để pha cappuccino hoặc là latte. Nhưng mà hôm nay mình không sử dụng cho nên mình dùng một cốc nước trắng để xả cái khí này ra. Cái công đoạn xả khí này luôn là mình hãi hùng nhất. Đây là cái bình đựng nước yêu thích của mình. Trông nhỏ nhỏ xinh xinh mà lại còn giữ nhiệt rất tốt nữa. Mùa hè thì mình hay đựng nước hoa quả, còn mùa đông thì hay đựng cà phê Milo các thứ. Nói chung là mình rất ưng. Bã cà phê này mình có thể để trong tủ lạnh để hút mùi tủ lạnh. Đây là loại bột rau câu mà mình sử dụng nhé. Bột rau câu con cá dẻo. Các bạn mua của thương hiệu nào cũng được. Một gói có khoảng 12g. Ở đằng sau có hướng dẫn là 1,5 đến 2 lít nước sẽ đi cùng với cả 10g bột rau câu và 270g đường. Các bạn muốn làm số lượng bao nhiêu thì có thể chia tỷ lệ ra nhé. Hôm nay mình muốn làm khoảng 700ml thạch nên mình sẽ lấy 700ml nước và 3g bột rau câu và 90g đường. Vì khối lượng tịnh của một gói là 12g cho nên mình sẽ chia gói này làm 4 phần. Như vậy là mình sẽ có 3g, chỉ cần ước lượng thôi, cũng không cần chính xác quá đâu. Khi nước sôi thì mình sẽ đổ hỗn hợp đường và bột rau câu vào trong nồi. Các bạn nhớ vừa đổ vừa khuấy để tránh bị vón cục nhé. Sau khi mà hỗn hợp thạch rau câu, đường với cả nước đã hòa lẫn vào nhau rồi thì các bạn có thể cho trực tiếp cà phê vào đây. Nhưng mà mình thì chỉ muốn làm có 2 cốc thôi ý. Cho nên là mình sẽ đong ra 2 cốc trước, rồi sau đấy mình mới bỏ cà phê vào. Ở bước này các bạn có thể nếm thử lại để xem độ ngọt đã vừa với khẩu vị chưa nhé. Thế là mình đã được 2 cốc thạch rau câu rồi. Bây giờ mình sẽ để nguội. Sau khi nguội thì mình sẽ cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng để nó đông lại nhé. Hẹn gặp lại sau 2 tiếng. Khi rau câu đã gần đông trong tủ lạnh thì mình sẽ pha nước sốt, nước cốt dừa để ăn kèm nhé. Mình hòa 1 thìa bột sắn với cả 2 thìa nước. Các bạn có thể dùng bột năng, bột đao hoặc là bột ngô thay thế. Nhưng mà nhà mình đang có sẵn bột sắn cho nên là mình dùng bột sắn luôn. Mình cho nước cốt dừa, nước và đường vào đun lên cho đến khi đường hoàn toàn tan hết. Sau đó thì mình cho hỗn hợp bột sắn vào. Ở công đoạn này mình phải ước chừng xem cho bao nhiêu là vừa đủ. Tại vì nếu cho quá nhiều thì hỗn hợp sẽ bị đặc sệt lại, ăn không ngon nữa. Các bạn làm như thế nào để khi mà hỗn hợp nó đang nóng thì nó hơi loãng loãng một chút như ở trong clip mình làm ý. Để sau khi hỗn hợp nguội rồi nó sẽ chảy thành dòng như thế này là đạt nhé.
Đổ nước cốt dừa lên rau câu. Thế là chúng ta đã hoàn thành một cốc thịt rau câu cà phê rất chi là ngon lành. Ta-da! Bây giờ thì ăn thôi. Mình đang ngửi thấy mùi thơm của cà phê và mùi thơm của nước cốt dừa. Mình có một cách ăn nhìn trông hơi xấu một chút, mọi người thông cảm nha. Đó là mình sẽ dằm hết tất cả lên. Mỏi tay quá. Mừng mọi người nha. Ngon các bạn ạ. Tâm sự với mọi người một chút. Mình là một người ăn đồ ăn ấy hay bị chép miệng. Nghĩa là lúc mình ăn nhai nó cũng chọc này này. Thì ngày xưa mình cũng không nhận được lời phàn nàn nhiều lắm đâu. Có người thì bảo mình ăn ngon miệng nhỉ, còn có người thì lại bảo là ăn mất trật tự thế. Mấy cái phim Hàn Quốc mà mình xem ý, thì thấy trong phim người ta ăn rất là kêu. Nhân vật ăn cũng tạo ra tiếng động chóp chép rất là ngon miệng nhá. Xong rồi mình có đọc một số bài báo và là bên Hàn Quốc thì phải tạo ra tiếng động này, ăn nhanh này thì mới chứng tỏ là mình ăn ngon ý. Cho nên là khi mà mình đang ở trong mối quan hệ in relationship with my husband, mình nghĩ là cái tiếng chọc chẹp của mình sẽ là một điểm cộng. Nhưng mà trời ơi, một sự thật phũ phàng là không. Anh chồng mình lúc đấy thì không có thái độ gì, chắc là tại vì đang hẹn hò ấy. Nhưng mà xong rồi hẹn hò được một thời gian thì anh mới bảo là sao mình ăn mất trật tự thế. Xong rồi mình mới kiểu trúng tinh đen, kiểu cũng hơi xấu hổ ấy. Nhưng mà mình cũng bảo là thế không phải là người Hàn Quốc ăn phát ra tiếng động thì là ăn ngon à. Thì anh chồng mình bảo là không, những người cao tuổi hoặc là những người hơi khó tính một tí thì sẽ rất ghét cái tiếng chọp chẹp đấy, và họ coi cái tiếng chọp chẹp đấy là thất lễ, không lịch sự ở trong đám đông ấy. Đấy, thế là mình mới kiểu thôi thì bây giờ sẽ cố gắng ăn ngậm mồm vào. Thôi ăn tiếp.
Cái decaf cà phê này khi mà mình làm thành rau câu thì ăn cũng không khác gì cà phê bình thường. Hết rồi. Có một lưu ý nho nhỏ đó là mình thấy cà phê nó hay có tính chất khử mùi, cho nên là cái tách cà phê này mình chỉ làm và ăn trong vòng 1 đến 2 ngày thôi ấy. Tại vì để lâu trong tủ lạnh nó sẽ hút mùi tủ lạnh và ăn sẽ cảm thấy nó không còn thơm vị cà phê nữa, mà thay vào đó là mùi của tủ lạnh. Dù tủ lạnh nhà bạn có sạch đến đâu ấy thì nó vẫn có một cái mùi gì đấy. Cho nên là hãy làm và ăn trong vòng 1 đến 2 ngày thôi nha. Nếu bạn nào làm thành công rồi thì hãy comment cho mình biết. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.